chị muốn nói với các bạn trẻ và ngay cả những bạn mà đang xem cái chương trình ngày hôm nay, một con cá dù cho có bơi giỏi cách mấy cũng sẽ không thể nào bơi trong môi trường ô nhiễm. Dạ. Cảm ơn Durex đã đồng hành cùng Vietcetera trong hành trình cởi mở và khám phá bản thân. Hãy bấm theo dõi và mua hàng chính hãng tại Shopee Mall. Sử dụng code dưới đây để được giảm 15%. Ngoài ra, Durex Jeans cho cuộc yêu vô lo với chất lượng bạn luôn tin tưởng từ Durex. Hi, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với podcast Cởi Mở và cảm ơn Durex, thương hiệu bao cao su số 1 trên thế giới đã đồng hành cùng với Cởi Mở và Vietcetera trong hành trình cởi mở và tìm thấy bản thân của mình. Và mình là Minh Trang, là co-host của Cởi Mở. Là trong mùa này thì mình sẽ cố gắng sẽ trở thành cô gái tùy thuộc vào mùa. Thì đây là mình, Summer Trang. Ok, còn mình là bông hoa xinh ngoài vườn nhà Kỳ Nam. Rất vui cuối cùng được quay trở lại studio để quay một tập podcast Cởi Mở. Thì ngồi giữa mình là chị Mia Nguyễn. Chị Mia hiện là nhà sáng lập văn phòng tâm lý trị liệu Ladies of Việt Nam. Đồng thời chị cũng là một nhà tư vấn tâm lý, một giảng viên và là một nhà vận động chính sách xã hội. Và các bạn biết không, chị Mia bước vào bất cứ một cái căn phòng nào thì Nam luôn luôn cảm thấy có một cái sự điềm đạm, bình tĩnh và một cái vẻ đẹp tỏa ra khắp cái gian phòng đó, khiến cho các host ngày hôm nay hơi bị lúng túng, mặc dù là ăn mặc rất là giật gân lố lăng, nhưng mà đứng trước chị thì thôi chị ơi, tự nhiên thấy mình ô về quá. Đúng rồi đó, thì rất là ố về luôn á. Trước tiên cho chị xin gửi lời chào đến Kỳ Nam và Trang. Cảm ơn hai em đã nói rất là hay về chị, và cảm ơn chương trình, cảm ơn Durex và Vietcetera đã mời chị trao đổi với các em một cái chủ đề rất hay ngày hôm nay. Với bản thân chị sẽ giới thiệu một chút xíu. Ngoài công việc chuyên môn của chị ra, thì chị là ai, chị là một người như thế nào. Chị sinh ra giới tính sinh học của chị là nam. Nhưng mà cảm nhận về giới, hay mình gọi là bản dạng giới á Nam, thì chị luôn nghĩ mình là phụ nữ. Và trong cái quá trình chị trưởng thành, chị có một khoảng thời gian chị sống như một người con trai. Nhưng rồi thì chị quyết định, một cái quyết định đã thay đổi cái cuộc đời của chị. Đó là chị quyết định trở thành người phụ nữ, để thứ nhất nó đồng nhất với cái bản dạng giới bên trong của chị. Và chị bị hấp dẫn về tình cảm nè, về tình dục với một người nam. Và đó là xu hướng tính dục của chị. Xu hướng tính dục của chị là dị tính. Dạ, wow. Một cái màn giới thiệu nó rất là đúng, cởi mở. Mà chúng ta đã thường nói là một người có thể mình cần biết được 3 điểm đó mình, thì mình sẽ dễ dàng mình phân tích những cái vấn đề sau đó, và mình sẽ dễ dàng tìm kiếm được bản thân mình, cũng như là tận hưởng cái khoái cảm của việc mình là chính mình nhiều hơn. Mà cái hay nhất luôn á là khi mà chị nói rằng là chị có xu hướng tính dục là dị tính. Điều nào đều rất là hay, bởi vì mọi người thường lầm tưởng những cái định nghĩa khác nhau. Ví dụ họ nghĩ rằng là cho dù là bạn là chuyển giới nam hay chuyển giới nữ thì bạn phải gọi là bạn có xu hướng tính dục là đồng tính, chứ không được gọi là dị tính. Thì nãy em thấy là cái này rất hay. Cái này rất hay luôn, để cho tất cả các bạn đang nghe podcast Cởi Mở có cái nhìn nó phù hợp và có cái định nghĩa nó đúng hơn trong cái việc đó là khi mà mình nói về xu hướng tính dục của mình. Ngoài ra chị biết không, đến lúc mà khoảng thời gian em làm trong cái ngành này đủ lâu á, thì em thấy có những định nghĩa mà mọi người sai rất nhiều. Ví dụ như chuyển giới nam và chuyển giới nữ. Họ nghĩ rằng á, chuyển giới nam là những bạn nam, những người có giới tính sinh học là nam chuyển thành nữ. Và những cái người mà chuyển giới nữ là chuyển giới từ cái bộ phận, từ cái giới tính sinh học là nữ chuyển thành nam. Thì nó từ những cái chuyện rất là nhỏ như thôi đã thấy là người ta đã wow, có những cái nhìn nó không có phù hợp rồi. Thì không biết được rằng là bây giờ chị có thể nhanh chóng có thể nói lại, sửa lại một tí xíu về định nghĩa cho tất cả các bạn trong Cởi Mở biết được rằng là chuyển giới nam thì sẽ như thế nào, mà chuyển giới nữ thì sẽ như thế nào không chị? Để cho các bạn giống như Trang và Kỳ Nam cũng như tất cả các bạn xem chương trình á, các bạn không bị nhầm với cái khái niệm mà Trang mới vừa chia sẻ, thì mình sẽ thống nhất với nhau khi mà mình nói về chuyển giới nữ. Nghĩa là bạn ấy có cái cơ thể sinh học là nam, và bạn ấy có cái mong muốn cũng như là cái bản dạng giới là
là phụ nữ, và bạn ấy có thể là sẽ đi thay đổi nhận dạng của mình, và hoặc là thay đổi cái vẻ bề ngoài của mình để trùng khớp với cái cảm nhận bên trong của bạn, hoặc đơn giản là bạn không cần phải thay đổi gì cả. Có những bạn là chuyển giới nữ nhưng mà vì lý do là sức khỏe hoặc là tài chính vân vân, bạn không thay đổi bất cứ điều gì, nhưng mà tâm tư tình cảm của bạn vẫn là phụ nữ. Mặc dù cơ thể của bạn là nam thì bạn vẫn được xem là chuyển giới nữ. Và tiếp theo á, chị sẽ chia sẻ về các bạn chuyển giới nam. Các bạn chuyển giới nam thì cơ thể sinh học của bạn sinh ra là cơ thể nữ, nhưng mà các bạn nghĩ mình là nam. Bản dạng giới của các bạn là nam, và khi trưởng thành các bạn muốn được mọi người công nhận mình là một người nam, và mình gọi các bạn ấy là chuyển giới nam, nghĩa là từ nữ sang nam. Nhưng mà cái này á, như chị đã nói, có khả năng là các bạn không có đủ điều kiện kinh tế thì các bạn không thay đổi cái bộ phận sinh dục ở dưới đi, thì các bạn vẫn có quyền được đổi thành là chuyển giới nam hoặc là chuyển giới nữ, đúng không chị? Đúng rồi. Không nhất thiết là mình phải phẫu thuật rồi thì mình mới được nói. Đúng rồi, mình có thêm một cái khái niệm thứ hai nữa Kỳ Nam và Trang, đó là chuyển đổi giới tính. Người chuyển đổi giới tính là những bạn đã thay đổi cái tên gọi của mình. Chẳng hạn như chị từ tên trong giấy khai sinh của chị tên là một cái tên nam, và chị muốn mọi người gọi chị là Mia Nguyễn, là một cái tên nữ, và chị đã thay đổi cái tên gọi, cái nhân dạng bên ngoài của chị, thì chị được gọi là người chuyển đổi giới tính. Chuyển đổi luôn chứ không phải là chuyển giới mà là chuyển đổi luôn, đúng không? Đúng rồi. Yeah. Vậy chị hỏi là vậy thì cái tên Mia tại sao chị chọn tên này? Tên Mia là một cái tên mà một bạn người Philippines của chị, khi mà tụi chị chơi chung với nhau, bạn ấy giới thiệu cái tên này cho chị. Thì cái tên này nghĩa là một cái bông hoa đẹp. Vậy là tình cờ em mặc áo bông hoa chị rất nó lại ngồi kế một bông hoa đẹp. Được ngồi kế một bông hoa đẹp. Em, bởi vì chị nghĩ rằng tất cả những người phụ nữ, dù cho họ là thuộc những cái nhóm thiểu số chẳng hạn, thì họ đều đẹp. Miễn mình nhận mình là phụ nữ, mình cảm nhận bên trong hay bên ngoài của mình muốn mình là phụ nữ, thì mình đều là phái đẹp. Thì chị chọn cái tên đó, nó cũng có một cái ý nghĩa như vậy. Chị muốn truyền cảm hứng cho tất cả những người phụ nữ, dù cho bạn là ai, cơ thể bạn như thế nào, cảm nhận của bạn ra sao, nếu như bạn thuộc về phần còn lại của thế giới của những người phụ nữ, thì bạn xứng đáng được gọi là phái đẹp, và xứng đáng được hạnh phúc. That's so sweet. Và có một cái chuyện, có một cái bí kíp cho những bạn mà khi mình tiếp xúc với mọi người mà mình không biết là nên gọi thế nào và rất là sợ gây tổn thương hoặc gây phật lòng, thì cứ việc thẳng thắn hỏi người đối diện là bạn muốn được gọi là gì, xưng hô như thế nào, thì đó là cách tốt nhất và nhanh nhất để mình có thể gọi người ta đúng cái cách mà người ta mong muốn và không cảm thấy bị tổn thương một cách vô tình. Thì cái podcast ngày hôm nay mình sẽ cùng với nhau trao đổi những cái vấn đề mà nó rất là chung, cho dù là mình thuộc giới tính nào, cộng đồng thế nào, mình thiểu số hay mình là đại đa số, thì những cái vấn đề mà mình chia sẻ trong cuộc sống nó rất là chung. Mà khi mà em tìm hiểu về chị á, thì tự nhiên trong đầu em nó xuất hiện ra một cái từ, đó là cái từ transitioning, chuyển đổi. Sự chuyển đổi vậy ạ? Thì rõ ràng theo nghĩa đen thì là mình đang nói về những cái chuyển đổi về mặt cơ thể, nhưng mà có những cái chuyển đổi nó không đến từ cơ thể, nó là sự chuyển tiếp trong tâm hồn của mình. Những chuyện mình xảy ra, chuyện vui chuyện buồn, nó thay đổi mình và nó thay đổi cái nhân sinh quan của mình rất là nhiều. Và em luôn luôn rất là ngưỡng mộ những người bạn chuyển giới của em, bởi vì em biết là họ đã trải qua rất nhiều và cái vốn sống và cái kinh nghiệm sống của họ nó đủ để mình có thể học hỏi và trao đổi lẫn nhau, mà không cần phải quan tâm là tôi thuộc giới nào và những cái kiến thức đó nó có quan trọng với tôi hay không. Cho nên là em luôn luôn nghĩ tới chị Mia như là một chuyên viên tâm lý. Bởi vì không chỉ có vốn sống mà những gì chị đã làm, những gì chị đã học, nó còn có kiến thức giúp cho tất cả mọi người có thể học hỏi được. Rồi thôi, trong cái sự gọi là mặn nồng và tình cảm này, chúng tôi sẽ đi ngay qua phần tiếp theo, True Expression. Chị Mia, chị hiện tại đang sống rất là hạnh phúc với chồng. Thì chị gặp chồng của chị trước khi chị chuyển giới hay là sau? Chị gặp ông xã của chị sau khi chị chuyển đổi giới tính. Chị
chị có nghĩ là nếu như mà chị gặp người đàn ông này vào trước khi mình chuyển thì hai người có hợp nhau không? Chị nghĩ đây là một cái câu hỏi mà rất là nhiều bạn cũng đã từng hỏi chị. Nếu như anh gặp chị trước đó thì anh có yêu chị hay không? Hay là anh gặp chị trước đó thì anh có thích cái con người thật của chị hay không? Chị nghĩ rằng chị có một cái khoảng thời gian chị thay đổi, chị gọi là chuyển giao đó. Nó chỉ là một cái sự chuyển giao về vẻ bề ngoài của chị. Nó không phải là sự chuyển giao bên trong. Từ trước đến giờ chị vẫn là một người có cái phong cách sống, có cái quan điểm sống, và những cái giá trị cốt lõi mà chị luôn luôn lúc nào cũng theo đuổi. Và chị luôn lúc nào cũng cởi mở với mọi người, về công việc, về bạn bè, về những cái giá trị mà chị có. Chị không ngại, và ngay cả cái việc chị là ai, chị cũng nói thật với bạn bè của chị và những người khách hàng của chị. Vì vậy mà khi mà mình đã vượt ra khỏi cái comfort zone, cái vùng an toàn của mình sẽ truyền cảm hứng cho những cái người xung quanh, họ thương mình, họ yêu mình. Và đó cũng là một cái thử thách để xem người đó họ có thật sự thương mình hay không, họ có thật sự là bạn của mình hay không, họ có thể phù hợp đi cùng với mình một cái chặng đường dài nữa hay không. Vì vậy chị không ngại. Và khi chị nói với ông xã của chị là một người chuyển đổi giới tính, thì anh ấy cũng thoải mái chấp nhận. Bởi vì cái vấn đề giới tính nó là một cái vấn đề rất nhỏ, nó hoàn toàn không ảnh hưởng gì đến con người của chị. Anh ấy yêu con người của chị chứ không phải là yêu vấn đề về giới tính. Trời ơi, đây chính là cái câu nói của em biết bao nhiêu mùa luôn á chị. Đó là em đã luôn nói với mọi người rằng là khi chúng ta yêu một ai đó là bởi vì chúng ta yêu cái con người đó. Khi chúng ta làm việc với một ai đó là bởi vì họ có cái khả năng làm được công việc đó cùng với mình. Và khi mà kiểu giống như là khi mà mình muốn làm bạn với ai đó cũng đơn giản là bởi vì mình muốn làm bạn với họ chứ không nằm ở giới tính. That's so good. Mà lý do em hỏi chị Mia câu này á là bởi vì sau một cái giai đoạn em chuyển đổi, thì khi mà em gặp một cái người nào đó mới và họ nói là họ rất là thích nói chuyện với em vào lúc này, thì em hay có một cái suy nghĩ trong đầu, đó là mình không nghĩ là bạn sẽ thích mình nếu mà bạn gặp mình cách đây 4 năm. Bởi vì á 4 năm trước khi mà em đang tuổi thanh xuân ngời ngời, body 6 múi, tiếng tăm lẫy lừng, công việc đỉnh cao, thì thật ra đi kèm với nó em có rất là nhiều sự tự ti. Và cái sự tự ti đó nó ảnh hưởng lên cái cách mà em giao tiếp và nói chuyện với mọi người. Và em có thiếu đi một chút, đó là sự cảm thông. Thì thành thử là em nghĩ là vào lúc đó mình thu hút người khác rất nhiều, nhưng mà em đang không thực sự thu hút người ta, bởi cái tính của mình, cái đúng tính không? thật của mình, mà là một số những cái chuyện mà mình gầy dựng nên để mình che lấp đi cái sự tự ti. Thì đùng một cái thì em bị đau cột sống rất là nặng, và nó lấy đi hết của em, từ ngoại hình cho tới thời gian để mình yêu thương bản thân mình, và lấy đi thời gian làm việc của mình luôn. Và sau đó em gầy dựng lại từ từ, thì em gọi đó là một cái quá trình mà em chuyển đổi trong cuộc sống. Thì sau khi em chuyển đổi xong rồi đó, về chữa bệnh rồi hiểu được là những cái gì mà mình đang gầy dựng á, ví dụ như về ngoại hình nè, body 6 múi nè, tiếng tăm nè, những cái đó rất là dễ mất đi. Và nếu mà mình chỉ dựa vào những cái điều đó như là một cái lớp bảo vệ, thì sẽ đến lúc nó mất. Và khi nó mất rồi thì mình chỉ còn lại mình trơ trọi lắm. Thì em hay nghĩ là có thể là bạn thích mình vào thời điểm này, bởi vì bây giờ mình là mình đến với bạn bởi vì mình là mình. Và mình không còn sự phán xét, không còn sự tự ti trong mình nữa, thì mình sẽ không có phóng đại cái sự tự ti đó lên cách mình giao tiếp với các bạn. Thì chị Mia nghĩ thế nào về sự tự ti? Chị trước tiên chị chúc mừng Nam đã đi một cái chặng đường rất dài để cởi mở với chính mình và là mình ha. Với chị, ai trong chúng ta cũng có một cái giai đoạn, hoặc là một vài cái tao đoạn trong cuộc đời của mình cảm thấy mình thua thiệt, mình không bằng người ta, mình thấp kém, hoặc là mình nhỏ bé. Với chị cũng đã từng có một vài những cái khoảnh khắc chị cảm thấy mình thấp hơn người khác. Và cái điều đó nó không phải đến từ bên trong chị, mà nó đến từ
những cái tác động bên ngoài. Chị vẫn nghĩ mình là phụ nữ, chị vẫn nghĩ và xem mình là một người mẹ, một người đàn bà, và chị có một cái giá trị nhất định trong xã hội này, bằng chứng được từ công việc của chị, từ những cái điều mà chị làm cho những người bạn, những người thân của chị. Nhưng khi đặt mình ở cái vị trí ngang bằng với những người phụ nữ khác về mặt giấy tờ, về mặt được pháp luật bảo vệ, thì chị cảm thấy mình bất lực. Và đó là cái sự tự ti của chị. Tự ti là tại sao mình không thể nào mà mình phải làm cái gì đó khác đi. Và có những người họ tự ti, họ chọn một cái cách là im lặng. Im lặng với cái sự tự ti của mình, im lặng chấp nhận cái vị trí của mình, im lặng sống và im lặng tồn tại. Nhưng mà có những cái khoảnh khắc nó sẽ le lói và nó sẽ làm cho họ cảm thấy là mình là ai. Nếu như mà mình không đối diện với chính mình thì ai sẽ là giúp mình. Nên chị không chọn cách im lặng mà chị chọn cái cách nói ra. Chị nói ra những cái điều chị băn khoăn và chị trăn trở. Chị nói ra về cái vị trí của chị nó đang ở cái mức đó là thấp hơn những người hợp giới khác, thì chị cảm thấy là tiếng nói của chị được lắng nghe và được công nhận. Và đó là một cái cách để chị vượt qua được cái sự tự ti của bản thân mình. Và chị tự tin hơn đứng trước mọi người, đứng trước những người chị thương yêu. Và đó có phải là cái kim chỉ nam khiến chị chọn cái công việc là activist, nhà hoạt động về nhân quyền? Chị cảm ơn Nam đã hỏi chị câu hỏi đó. Ủa vậy hả? Không sao, em đùa. Và đó, em nói đúng, đó là một trong những cái công việc mà chị theo đuổi. Bởi vì chị biết mỗi chúng ta sẽ có một cái sức mạnh. Và sức mạnh của một con người nó không đến từ vẻ bề ngoài, mà nó đến từ việc chúng ta được tôn trọng và ghi nhận. Thì từ đó mình mới có thể thay đổi. Thay đổi ở tại đây là thay đổi những người có cùng cái giá trị và quan điểm với mình. Và để cho mọi người có thể chấp nhận sự đa dạng. Sự đa dạng nó có ở khắp mọi nơi. Và nếu như em không chấp nhận sự khác biệt của bản thân mình thì em sẽ rất khó có thể chấp nhận chị và Trang. Bởi vì mỗi chúng ta sẽ là một cái bông hoa, mỗi chúng ta sẽ có một cái giá trị và khác nhau, và sự tồn tại của chúng ta sẽ làm cho thế giới này nó tốt hơn và đẹp hơn nếu như chúng ta có thể nói ra và chia sẻ với nhau những cái điều tốt đẹp và cả những cái nỗi đau của mình. Em thấy nó rất là hay ở chỗ là cái sự chuyển đổi này nó có nhiều cái hình thái và nhiều cái level khác nhau. Giả sử như là đối với anh Nam là cái chuyển đổi của anh là cái chuyển đổi cá nhân của anh, nhưng mà đối với lại chị Mia thì sau những cái chuyển đổi cá nhân thì chị có thêm một cái nữa là chị vocal nó lên. Chị cất cái tiếng nói lên để chị tìm kiếm một cái quyền dành cho những cái người đang cùng chung cái hoàn cảnh giống như mình, mà họ có thể được sống bình đẳng hơn. Em thấy có nó quá hay luôn. Mà bên cạnh đó giờ này đang chia sẻ với lại chị Mia và anh Nam ở một cái cương vị là một người, có thể là nếu như nói về giới đi thì chắc là em ở đây là khỏe nhất trong hai người. Tại vì sinh ra làm sao đến giờ dậy nó cũng không có sự bấp bênh cho lắm. Có vẻ là nếu như nói rằng là chuyển đổi với em thì nó sẽ nhiều hơn là chuyển đổi về công việc, chuyển đổi về cái niềm tin của mình, và chuyển đổi trở thành một người phụ nữ độc lập và hạnh phúc từ một cái người rất là truyền thống. Nhưng có một điều mà hồi nãy anh em nói rằng liệu rằng là những cái người mà họ bây giờ họ nói là họ rất là thích mình, liệu rằng nếu như họ gặp mình trước khi mình chuyển đổi họ có thích mình hay không thì em lại thấy như thế này nè. Em cảm thấy họ rất may mắn nếu như các bạn có thể gặp chúng ta, hoặc là các bạn có thể gặp những cái người mà các bạn cảm thấy các bạn rất yêu quý từ trước khi họ chuyển đổi. Bởi vì không dễ dàng để nhìn thấy hành trình của ai chuyển đổi cả. Và khi các bạn có thể nhìn được hành trình một con người chuyển đổi, các bạn sẽ thấy và các bạn sẽ có cái niềm tin vững chắc trong cuộc đời này rằng là chắc chắn sự chuyển đổi nó có thể xảy ra. Và bạn có thể mạnh mẽ sống trên cái con đường miễn là chúng ta luôn giữ những cái giá trị cốt lõi như chị nói. Thì cho dù cái sự chuyển đổi về mặt hình thức ở bên ngoài hay là cái cách mà mình vocal ra với thế giới thì nó vẫn luôn luôn giúp cho bạn trở thành một cái phiên bản tốt hơn mỗi ngày. Và nó rất là tuyệt vời. Cho nên là thiệt đó, là em nói thiệt chứ nếu như mà cho em cơ hội được gặp hai người trước khi hai người chuyển đổi hay không thì chắc chắn em sẽ vẫn gặp. Tại vì ngày hôm nay nếu như em gặp được hai người từ trước đó, em chắc chắn lúc này em sẽ còn kiểu như em appreciate với mọi người, em sẽ biết ơn hơn nữa về cái hình thái của hai người hiện tại. Bà chắc không? Nhiều khi lúc đó bà ghét tôi ấy bà. Không anh, em sẽ không ghét. Tại vì trong
trong trường hợp ngay cả em đi, em cũng đã từng nhìn thấy những cái người họ chuyển đổi từ con người như thế này sang con người như thế kia. Và em appreciate, em rất biết ơn về cái chuyện đó. Thiệt luôn. Có thể là từ hồi trước em không quá thích họ, nhưng bây giờ em thích họ luôn, bởi vì em thấy là wow, em thấy được là con người vẫn có thể thay đổi và chúng ta vẫn có cái niềm tin trong cái việc là trở thành một cái người tốt hơn mỗi ngày. Hồi nãy Trang có nhắc tới vấn đề ngoại hình. Dạ. Có một cái điều khá là chung, dù là ai làm công việc gì thì có một cái tự ti nó đến rất là rõ ràng, đó là tự ti đến từ ngoại hình. Thì á, lúc mà em không còn giữ được cái body chuẩn 6 múi lúc đó, thì nó có một cái sự tự ti đến là mình đã mất đi một cái lớp để thu hút người khác. Em rất là tự ti do cái chuyện đó. Rồi em chưa từng nói chuyện này với ai hết, nhưng mà có những cái câu đùa, ví dụ như trời ơi giờ bà làm boss và bà đau lưng, sao bà làm boss nữa. Thì nghe nó là câu đùa. Thì mình cũng không sao, tại giờ tôi còn nhiều vấn đề hơn là giờ tôi cần phải sống mỗi ngày, tôi cần phải vượt qua cơn đau, tôi cần phải đi làm nữa. Những chuyện đó nó rất là quan trọng, cho nên chuyện tình dục đối với tôi nó không còn là cái ưu tiên đầu tiên. Nhưng mà nghĩ lại á, thì cái khoảng thời gian đó, một trong số những cái điều làm mình buồn á, là giờ có lên giường thì mình cũng không thể tung xõa như xưa. Những cái chuyện gì mình làm nó đều phải có một cái giới hạn. Và nhất là khi mà mình cởi áo mình ra, mình nhìn mình trong gương á, mình thấy mình te tua tơi tả, mình tự ti lắm. Và mình tự ti là mình không đẹp, mình không còn như xưa, mình không còn đẹp như cái chuẩn của người ta muốn nữa. Thì cái chuẩn đó là gì? Là cái con trai thì phải có múi, con gái thì phải ngực tấn công, mộng phòng thủ. Tất cả chúng ta đều phải chịu một cái chuẩn rất là vô hình về ngoại hình. Nhưng mà hỏi giờ cái chuẩn đó thế nào là chuẩn, không ai biết được hết. Trong đầu chúng ta có rất là nhiều những hình ảnh để cho mình so sánh. Và một trong số những cái so sánh mà mang nghĩa tiêu cực mà em rất là không thích, đó là mỗi khi mà thấy một người con gái mà xấu, thay vì chọn cái cách là nói lên những cái điều đẹp ở một con người, thì người ta sẽ so sánh. Ví dụ như sẽ so sánh là trời ơi nhìn như chuyển giới vậy, hoặc là sẽ đi so sánh là trời ơi tại sao chuyển giới xong rồi mà xấu vậy, chuyển giới hỏng hay gì. Tức là người ta luôn luôn dùng cái tiêu chuẩn về ngoại hình để khiến cho mình cảm thấy mình tệ hơn là mình đang thật sự. Thì chị Mia đã vượt qua được cái chuyện đó như thế nào, hoặc là chị có một cái lời khuyên nào cho những người đang băn khoăn về cái sự tự ti đến từ cái hình thức không? Chị cảm ơn. Chị cảm ơn. Không chị, nếu như cái điều này nó đáng để cảm ơn, trong lòng chị muốn cảm ơn, chị cứ cảm ơn. Trời, nó làm cho tụi em vui lắm, tại vì ít ra là những câu hỏi của Nam rất là kiểu touching mới làm cho chị kiểu cái em hát não chị nhiều quá. Nghe cảm ơn là thấy là trúng đề bài rồi, còn mà hỏi xong mới khác nhìn mình là chết em rồi. Về cắt banh chành luôn. Rồi chị trả lời cái câu hỏi của Nam ha. Chị có điều gì chị muốn chia sẻ với các bạn trẻ ngoài kia đang băn khoăn về ngoại hình của mình? Vẻ đẹp chuẩn là gì? Ai trong chúng ta cũng đau đáu theo một cái tiêu chuẩn nhất định về vẻ đẹp. Da trắng, mũi cao, mặt vì lai đối với các bạn nữ. Đối với các bạn nam thì được đo bằng cái việc đó là cơ bắp, 6 múi, sự nam chiều tính, cao, sự nam tính. Đó là những cái vẻ đẹp nó không bao giờ có giới hạn. Với chị, một cái vẻ đẹp chuẩn nó gồm có 2 yếu tố. Bên ngoài, cũng có bên ngoài ha. Bên ngoài, tất cả những cái vẻ đẹp bên ngoài của mình nó phải đến từ cái việc khỏe mạnh. Chuẩn luôn. Cái mũi này phải có cái tác dụng gì, và cái cơ thể này nó ra sao. Mình khỏe thì mình mới có thể đẹp. Chính xác. Vậy thì chị nếu như các bạn không thích cái cơ thể của mình, không thích ở một bộ phận nào của mình, các bạn thử xem bộ phận đó nó mang lại cái lợi ích gì cho mình. Quý trọng nó. Bởi vì nó sẽ đẹp theo một cái cách của nó. Và vẻ đẹp bên ngoài đó là vẻ đẹp phải khỏe mạnh, phải có sức sống, phải truyền được cái sức sống và cái nội lực đến với những người xung quanh mình. Và còn một cái vẻ đẹp thứ hai nữa bên trong hả chị? Đó là vẻ đẹp bên trong. Với chị, vẻ đẹp bên trong nó đến từ cái yếu tố đó là mình phải cảm thấy an toàn với chính bản thân. Nếu như chúng ta không cảm thấy an toàn với chính bản thân chúng ta sẽ luôn lúc nào cũng đi so sánh. Chúng ta cảm giác bất an với một cái đẹp nào đó mà chúng ta không thấy ưa nhìn. Với một cái vẻ đẹp nào đó nó theo cái số đông, ngay lập tức
chúng ta sẽ bị kích hoạt cái sự bất an đó, và chúng ta cứ thế chúng ta chạy theo những cái gì số đông hoặc là mạng xã hội nói cho chúng ta biết chúng ta nên như thế nào, thì điều đó nó sẽ càng làm cho chúng ta bất an hơn. Vậy thì vẻ đẹp chuẩn đối với chị đó là vẻ đẹp bên ngoài phải khỏe mạnh, và bên trong các bạn phải cảm thấy an toàn với chính bản thân mình. Từ đó các bạn mới có thể truyền cảm hứng cho những người khác yêu mình, thương mình. Và từ đó các bạn mới có thể cảm thấy mình là mình. Và cảm thấy mình có giá trị hơn nữa, đúng không? Cái này nó làm em nhớ tới cái câu chuyện của anh á. Anh nhớ không? Anh Nam đã từng kể cho tụi em về câu chuyện là có những cái bạn lên giường mà kiểu bạn đẹp như là tượng tạc luôn, nhưng mà các bạn vẫn sợ, rất tự ti, rất tự ti. Và cái yếu tố là khi mà mình không hài lòng về một cái bộ phận nào của cơ thể mình á, thì mình phải hiểu về cái công năng của nó, và thì nó giúp rất là nhiều. Bởi vì sẵn đang nói về cái sự an toàn thì rất là dễ cái chuyện là mình muốn đẹp thì mình sẽ tập trung vào làm sao để hoàn thiện cái phần bên ngoài của nó, mình quên mất cái chức năng. Thì việc mà giống như là chúng ta làm mọi cách để chúng ta có 6 múi, mà chúng ta quên mất là cái 6 múi đó là cái phần bên ngoài, cái nhóm cơ mà giúp cho mình thẳng thớm, giúp cho cái cuộc sống của mình nó đỡ bệnh á, thì nó nằm rất là sâu bên trong. Hoặc là khi mà về mũi, về ngực, về mông, chúng ta luôn nghĩ là nó phải như thế này thì nó đẹp. Nhưng mà thôi, xin thưa các bạn là khi mà các bạn nằm liệt giường bị bệnh, các bạn sẽ biết. Giờ các bạn bị sốt thôi cũng vậy, bạn nằm yên một chỗ trên giường đi thì các bạn sẽ thấy rất là biết ơn những khi mình khỏe mạnh. Và khi mà mình là một người đã từng kiểu rất là tự tin về ngoại hình nhưng mà không thực sự đồng thuận với cái sức khỏe của cơ thể mình á, thì đúng thật là khi mà em không an toàn thì em đi hẹn hò, em đi làm, em lên giường với ai em cũng cảm thấy rất là bất an. Và mình sẽ thể hiện sự bất an lên với người ta. Khi người ta khen mình thật lòng thì mình không dám đón nhận lời khen. Hoặc là khi mà mình thấy người ta có một vài những cái điểm gì đó, ví dụ như thấy bụng hơi tròn, thì ngay lập tức mình sẽ thấy là bụng này hơi tròn, hơi mỡ. Nhưng mà hãy thử trải qua cái giai đoạn mà bụng bạn mỡ đi, và trải qua cái giai đoạn mình hiểu tại sao nó có những cái hình thái như vậy đối với cái cơ thể mình, thì tự nhiên mình sẽ hiểu là ok, một con người bình thường không qua chỉnh sửa, không qua gồng gắn nẹp, gắn đồ, hít bụng, hít thở này kia, gồng người lại, cái cơ thể bình thường nó như vậy. Nó không phải là những cái khối như được tạc tượng, rất là khó để có chuyện đó. Và thậm chí để mà duy trì được chuyện đó thì phải dành rất nhiều thời gian, công sức, và đôi khi là đánh đổi sự an toàn, đánh đổi thời gian để mình có thể làm những cái chuyện nó thật sự là nó grow mình, nó nuôi dưỡng cái của mình tốt hơn. Giống như là media chỉ dạy cho tụi mình rằng là cái này là đẹp thôi, nhưng lại không nói cho tụi mình nghe là bản chất của vấn đề nó như thế nào cả. Không nói cho tụi mình nghe là tụi mình cần có bao nhiêu % mỡ trong cơ thể để trở thành một người khỏe mạnh, đúng không ạ? Và cái là như hồi nãy giờ anh Nam với lại chị Mia nói, thì khi mà bạn yêu thích một cái điều gì đó, hoặc là khi mà bạn thật sự muốn yêu thích nó, bạn sẽ luôn có cách để mà yêu thích. Còn nếu mà bạn đã cảm thấy không an toàn và không yêu thích thì bạn luôn có một cái lý do nào đó để bạn cảm thấy nó không an toàn. Giống như hồi xưa ấy, chị em cứ nghĩ vậy nè, hồi đó em đi học toán thì em rất thích học toán nha, rất thích học toán luôn. Nhưng mà cái năm đó em học một cái thầy toán mà em với thầy toán nó không có chung một quan điểm á chị, cho nên là em suốt ngày bị đuổi ra khỏi lớp. Cái là em cứ phải nói vậy nè, bây giờ làm sao đây, mình phải làm sao để mình sống sót qua được cái học kỳ này đây. Thì bây giờ em cứ nghĩ là tại vì em rất thích môn toán cho nên em sẽ mặc kệ thầy này. Em cứ nghĩ là đây không phải là mình đi học và mình chỉ đang học cái môn toán mà mình thích thôi, còn mình không quan tâm tới ông thầy này. Còn đến lúc mà mình đi học môn văn á, thì mình cảm thấy là mình không thích cái bộ môn này một tí nào hết, thì lại quá thích cô, thì mình kêu mình học cái môn này bởi vì mình rất thích cái cô này. Cho nên rằng là khi các bạn yêu thích cái cơ thể của mình cũng vậy, hãy cứ nghĩ rằng là mình thật sự yêu thích cái cơ thể của mình hiện tại, cho nên là mình sẽ học cái cách làm sao để nó khỏe mạnh hơn, và từ khi nó khỏe mạnh hơn nó cũng sẽ trở nên rất là xinh đẹp. Đúng rồi. Nhưng mà dĩ nhiên đây không phải là một cái chuyện mà mình ngồi để mình nói đúng, nói hay và nói lý thuyết. Tại vì nếu như mà cái cơ thể của mình nó có một số những cái biểu hiện, và nó là cái biểu hiện cho chuyện sức khỏe đi xuống. Ví dụ như bỗng nhiên là mình lên cân không phanh, hoặc mình sút cân quá nhiều. Mặc dù có thể nhận được những lời khen là trời dạo này gầy thế, hoặc là ôi dạo này nhìn có da có thịt thế, nhưng nếu mà nó là biểu hiện của việc sức khỏe của mình đang đi xuống thì đó là lúc mà mình thật sự phải coi lại. Nhưng mà Trang vừa mới nói câu chuyện đó, em thấy Trang như học sinh cá biệt vậy đó, phải không bà? Đúng rồi, đó giờ em luôn luôn là black sheep và mọi người là một con cừu đen. Vậy chị Nga, chị có bao giờ cảm thấy mình cá biệt với xã hội, tách biệt ra khỏi xã hội không? Một cái câu hỏi rất hay ha. Cảm ơn. Rất là khó để mà có một cái câu trả lời mà hài lòng tất cả mọi người. Nếu như chị nói là
chị không bao giờ cảm nhận được là chị không tách biệt với xã hội thì là không chính xác. Nếu mà chị nói là chị là Minh, chị không quan tâm đến mọi người nói gì thì cũng không chính xác. Dạ. Đúng. Vậy thì cái điều mà chị muốn chia sẻ với Nam và cả Trang đó là có những lúc mình sẽ phải đứng trước một cái lựa chọn. Đó là việc là mình, yêu quý bản thân mình, thể hiện con người thật của mình, hay là chúng ta. Là một đứa con của cha mẹ, là một người phụ nữ của xã hội, là một người đàn ông theo một cái chuẩn mực mà cộng đồng quy định. Nó rất khó. Rất khó. Là mình không bao giờ là một điều đơn giản. Đó, là mình nó sẽ làm cho các bạn không thoải mái. Sẽ phải cần thật nhiều thời gian, sự dũng cảm. Mình phải hiểu được cái khả năng của mình ở đâu, mình là ai. Mình phải thuyết phục chính bản thân mình. Mình biết được những cái điểm mạnh, những cái điểm yếu và cả những cái nỗi đau của mình để là mình. Chứ có nhiều bạn trẻ nói là mình phải là chính mình. Nhưng mà là chính mình chưa đủ, mình phải yêu bản thân mình nữa. Và chấp nhận được bản thân của mình nữa. Chấp nhận bản thân mình nữa. Nhưng có những lúc chúng ta phải là chúng ta, chúng tôi với những người trong gia đình mình, những người ở trong ngoài cộng xã đồng, hội, trong cộng đồng. Và chúng ta không thể nào tách biệt bản thân chúng ta ra và lề hóa chúng ta ra khỏi một cái cộng đồng, một xã hội lớn. Làm sao để chúng ta có thể hòa nhập mà không hòa tan? Trời ơi chị ơi, chị ơi, chị đang nói nguyên một cái bài nói của em mà mở đi Unito luôn đó chị. Hay quá. Chính cô này là cái người mà luôn luôn đi kêu mọi người là hãy là chính mình, nhưng mà làm không sao làm đó để không làm khó người khác. Chị... Và cũng đúng cái câu hòa nhập nhưng không hòa tan là tên của cái bài nói của Trang luôn. Chính xác. Chị rất khó Trang biết không, tại vì vậy thì có những lúc mình sẽ làm mình để mà mình có thể không bị những cái định kiến, thành kiến của những người xung quanh nó tác động vào, để mình có thể giữ vững được cái tinh thần của mình nữa, và cái sự lạc quan của mình cũng như cái giá trị cốt lõi của mình. Nhưng có những lúc mình sẽ phải đặt mình vào vị trí của những người xung quanh mình để mình có thể hòa nhập, để mình trở thành một người công dân có ích cho xã hội, để mình có thể có được những cái giá trị để mình mang lại cho những người xung quanh của mình. Thì chị nghĩ cả hai cái yếu tố đó nó đều đi đôi với nhau, nó đều quan trọng. Mình sẽ có những lúc mình phải là mình, có những lúc mình là chúng ta. Hồi nãy á, lúc mà Nam có đề cập tới cái chuyện là cái sự hiện diện của chị Mia vô căn phòng á, nó làm cho căn phòng có một cái sự bình tĩnh, ấm áp. Thật ra là từ hồi bé, khi mà cái ký ức đầu tiên mà em nhớ được về cái bản thân mình đó là khi mà em bước vào bất cứ một cái nơi nào, em luôn có cảm giác sự hiện diện của mình là một điều xúc phạm. Mình luôn cảm giác là cái sự hiện diện của mình lôi kéo những cái sự chú ý, mà cái sự chú ý đó nó không có tích cực. Em luôn cảm thấy như vậy. Và sau đó thì mình làm rất là nhiều việc để mình thay đổi cái cách mà mình cảm nhận về bản thân, cũng như là khi mà mình bước vào một cái không gian, mình cảm thấy mình được đón chào. Thì em nhận ra là về sau này có thể là mọi người cởi mở hơn, có thể là em đã tới được một cái môi trường khác, hoặc là em đã đạt tới một cảnh giới mới, là khi mà em bước vào một cái nơi nào đó, em cảm thấy mình thoải mái, cảm thấy mình được yêu thương. Nhưng mà chị có nghĩ là cái sự yêu thương đó nó là do người ta yêu mình nhiều hơn, hay là do là mình đã tự tin hơn, hoặc là mình lì quá rồi, bây giờ tôi bước vô tôi không sợ ai nữa hết? Thì chị có nghĩ là người ta yêu thương mình nhiều hơn không, hay là do là cái môi trường của mình thay đổi, hay là những cái sự chuyển đổi của mình nó dẫn tới điều đó? Chị nghĩ là cả hai. Và khi mà con người chúng ta sẽ không thể nào mà chúng ta dậm chân tại chỗ, chúng ta cần thay đổi để chúng ta trưởng thành. Vì vậy mà mỗi một cái trải nghiệm cũng như là những cái khó khăn trong cái cuộc sống, nó sẽ làm cho Nam trưởng thành hơn. Mình sẽ cảm nhận được và đối thoại được với chính mình nhiều hơn. Và từ đó mình sẽ yêu quý bản thân mình. Và khi mà mình đối diện với một ai đó, họ cũng cảm nhận được cái nguồn năng lượng đó của mình. Nhưng bên cạnh đó phải công nhận một điều, đó là xã hội chúng ta đang thay đổi. Các bạn trẻ càng lúc càng ý thức được cái giá trị và cái vị trí của mình trong xã hội. Và cái việc mà tôn trọng cái bản sắc
cá nhân của mỗi con người nó càng lúc càng được nói nhiều hơn. Vì vậy mà nó là cái sự tác động qua lại của cả hai. Bản thân mình thay đổi và những người xung quanh của mình cũng thay đổi, hoặc là mình truyền cảm hứng để cho họ đó nhận thấy được là Nam hoặc là chị Mia bây giờ đã có một cái sự thay đổi tích cực hơn, và họ sẽ yêu quý bản thân mình theo cái cách mà mình thể hiện ra. Mình phải nói cho họ biết họ yêu mình như thế nào, họ phải tôn trọng mình ra sao, và mình có cái giá trị gì để mà mình có thể chia sẻ với mọi người. Và những người xung quanh chúng ta họ sẽ ghi nhận điều đó. Và chỉ có một điều mà chị rất là thích, đó là chị muốn nói với các bạn trẻ và ngay cả những bạn mà đang xem cái chương trình ngày hôm nay, một con cá dù cho có bơi giỏi cách mấy cũng sẽ không thể nào bơi trong môi trường ô nhiễm. Các bạn sẽ phải chọn một cái môi trường để các bạn có thể tồn tại, để các bạn có thể phát huy được hết tất cả những cái khả năng của các bạn. Và chị chưa bao giờ đặt mình vào một cái môi trường mà nó có hại cho mình, nó không có lợi cho mình. Và chị nhận ra được là cái môi trường của những cái người cùng quan điểm với mình, cùng vị trí xã hội với mình, nó sẽ giúp cho mình được công nhận, và bên cạnh đó là được tôn trọng. Vì vậy mà chị sẽ cố gắng đạt được cái vị trí như chị mong muốn. Và những người xung quanh chị, họ cũng sẽ thay đổi cái cách nhìn đối với chị. Có thể là họ thương chị nhiều hơn, hoặc là có thể họ cũng không hẳn là thương, nhưng bởi vì họ cùng cái vị trí với chị, và để đạt được cái vị trí đó họ hiểu với luôn. Họ hiểu cái con đường đi đến cái vị trí đó nó gian lao và nó thách thức như thế nào, thì họ sẽ công nhận mình ở cùng một cái vị trí với họ. Và đó là một trong những cái điều mình có thể làm cho chính bản thân mình, là đặt những cái mục tiêu, đạt được những cái mục tiêu, vượt ra khỏi những cái môi trường mà mình cảm thấy không an toàn với chính mình, và từ đó mình phát huy cái năng lực và cái tố chất của mình. Nhưng mà em thấy như thế này, là một phần nữa là khi mà chúng ta hiểu được cái giá trị của mình đó, thì mình luôn luôn có cái lý do, và mình sẽ luôn trả lời được câu hỏi tại sao bạn nên thích tôi và tại sao bạn không nên thích tôi, đúng không? Mà khi mà nó rõ ràng mà mình có thể vững chắc được trong cái việc là tại sao tôi thích bản thân của mình đó, nó cũng dễ dàng làm cho người khác cảm thấy dễ chịu hơn. Giả sử giống như là hồi trước á chị, khi mà em bảo rằng là em theo hệ child free, tức nghĩa là sẽ không có con, có rất là nhiều người kiểu là em là tại vì em trẻ cho nên thành ra em nói như vậy thôi, kiểu như thế. Nhưng mà khi mà sau này em nhận ra được một chuyện là khi em đưa cho họ cái lý do thật sự của em, thì bản thân của họ biết là họ tôn trọng cái quyết định này của em, và họ cảm ơn vì em đã nói ra cho họ biết như vậy. Thì trong cái hành trình mà cả tụi mình đi tìm cái cộng đồng của mình và làm sao để cho họ có thể chấp nhận được mình, thì cách dễ dàng nhất đó là good communication, rồi là cái cách mà tụi mình có thể trao đổi với nhau một cách chân thành, rõ ràng và đầy đủ, không lấp liếm. Thì tất nghĩa là em tin rằng nó sẽ luôn có sự kết nối. Và em đồng ý với chị một cái chuyện đó là có thể là cái người đó họ không hiểu hết về mình đi, nhưng mà họ biết cái hành trình của mình đi nó rất là khó khăn, cho nên họ rất là tôn trọng. Em rất tôn trọng cái hành trình, giống như là cái hành trình mà em với Nam, xong rồi em với Nam gặp nhau, thật ra là từ hồi làm cởi mở mới gặp nhau, nhưng mà kiểu như là càng về sau á, chị biết không, em mới hiểu được những cái giây phút mà ví dụ như nha, cái này em chưa bao giờ nói với anh Nam hết, hôm nay em nói luôn. Em nhớ hoài lúc đó là cái đợt dịch, thì tụi em mới nói là em thấy anh Nam mới mua một cái cây tạ, anh nhớ không? Anh nói là anh mua 30kg, nhưng mà em nói là em muốn mua 40kg, tại vì em muốn gánh cho nó nặng một tí xíu. Ngày hôm nay á, khi mà em nghe nhiều hơn về cái sự đau lưng của anh Nam á, thì em mới thấy là Trang ơi, mày ác quá. Đáng lẽ lúc đó em đã không có cái sự thấu hiểu cho anh em về cái chuyện đó, rằng là tại vì anh đang bị như vậy cho nên anh không thể gánh nặng hơn. Và cái chuyện mà em nói em có thể gánh lên 40kg và em cảm thấy như vậy, thì đôi khi nó sẽ làm cho anh cảm thấy không biết có làm cho anh ấy buồn hay không. Đó, và cái hành trình đó em nói thiệt luôn, nó làm cho em thương Nam nhiều hơn, nhưng mà ở cái cách mà Nam đã nói chuyện với em và nói chuyện với mọi người về cái sự đau lưng, về cái hành trình anh vượt qua sự đau lưng nó như thế nào. Thì nếu mà Trang đang nói tới cái vấn đề là Trang sợ làm tổn thương Nam vì không hiểu, thì thứ nhất là Nam không có bị tổn thương bởi lời nói đó của Trang, bởi vì cái intention rất quan trọng, cái dụng ý rất quan trọng. Và em biết là Trang là một người rất là tốt và không có bao giờ muốn làm tổn thương em hết, cho nên những chuyện mà Trang chia sẻ ra không có nhằm mục đích gây tấn công mình. Và ngoài ra bởi vì em đã từng biết là những cái nguy hiểm nào có thể đến từ việc mà mình tập luyện quá sức, cái cơ thể mình không có trang trải nổi,
thì mình sẽ phải trả giá. Thì đó là cái mà em có thể chia sẻ với Trang để Trang có được cái sự an toàn. Và an toàn là một trong số những cái từ khóa mà Cởi Mở liên tục nói với các bạn. Cho dù là các bạn trên đường hay trên giường, các bạn cũng cần phải an toàn. Rồi cái ý mà con cá bơi giỏi á, không thể sống được trong môi trường ô nhiễm á, thì em ước gì là em đã được nghe câu chuyện này của chị nhiều hơn từ trước để em có thể chia sẻ với một bạn nữ. Thì trong cái khuôn khổ mà em đi uni tour á, thì có một bạn tới chia sẻ với em là: anh Nam ơi, em cũng hồi xưa cũng như anh á, em luôn luôn nghĩ là mình mập quá, em muốn giảm cân, và em giảm cân bằng cách là em uống thuốc. Sau đó em trải qua một cái cơn bạo bệnh về bao tử. Thì bây giờ em đang phục hồi từ từ, và em nhận ra là cái chuyện mà em giảm cân như vậy á, nó rất là hại đối với em. Và em rất là yêu thương cơ thể của mình vào thời điểm hiện tại. Tuy nhiên mỗi khi em gặp lại bạn bè của em, các bạn cũng sẽ lại nhận xét về cái ngoại hình của em, và nó lại khiến em lại một lần nữa tự ti như một thói quen. Mặc dù em biết là em bây giờ khỏe hơn xưa rất nhiều. Thì cái sự tự ti như một thói quen đó, nó cũng phần nào nó bị kích hoạt bởi những cái người xung quanh mình, bởi cái môi trường mà bạn đang sống. Người ta tôn vinh những cái giá trị khác. Người ta không cùng cái giá trị về sự lành mạnh, về sự khỏe mạnh mà bạn đang có trong người. Thì nếu như em được gặp lại bạn, thì nếu mà bạn có xem cái này luôn, thì em sẽ khuyên bạn là nếu như mà những cái mối quan hệ, những cái người bạn mà bạn đang có liên tục làm bạn bị tổn thương một cách vô tình, luôn luôn khiến mình bị kích hoạt lại những cái nỗi tự ti xưa cũ của mình, thì rất có thể là bạn đã trưởng thành hơn khỏi cái môi trường đó rồi, và bạn cần tìm một cái nơi nào đó họ chia sẻ cùng cái giá trị đó với bạn. Thì cái sự tự ti đó, cái sự tự ti một cách thụ động đó, nó phần nào được giải quyết. Thì em nói như vậy nó có đúng với lại cái ý nghĩa của chuyện một con cá nó nên đi tìm cái nước trong để mà nó có thể phát huy không? Chị nghĩ nó cũng gần như vậy. Với các bạn trẻ, các bạn sẽ có rất nhiều những cái nỗi lo và cái sự bất an. Đặc biệt là trong cái thời đại bây giờ, nó có quá nhiều thông tin hình ảnh xung quanh chúng ta. Nếu như mỗi lần mà các bạn không thích cái giới tính của mình, các bạn không thích cái cơ thể của mình, không thích cái hình ảnh của mình, thì các bạn hãy dành ít thời gian để trắc ẩn với chính mình, trò chuyện với chính mình, trò chuyện với cái điều mà các bạn không thích ở bản thân mình, và sẽ hỏi xem lý do tại sao mình lại không thích điều đó, và có đáng để mà mình bully, mình tấn công chính mình hay không? Bởi vì tất cả những người ngoài kia, cho dù họ có ghét các bạn cách mấy, họ cũng sẽ họ sẽ không bao giờ biết được cái giới hạn của bạn ở đâu. Họ cứ nói và họ sẽ cứ tiếp tục buông những cái lời mà có thể là làm tổn thương bạn. Và có nhiều người sẽ đánh giá với một cái lời nói không có nhiều dụng ý như vậy, tại sao mình lại tổn thương? Tổn thương là cái cảm nhận của riêng mỗi người. Mình không thể nào đánh giá đâu là cái tổn thương nhiều và đâu là tổn thương ít. Và nếu như bạn cảm thấy bạn bị tổn thương vì một lời nói, một hình ảnh nào đó, thay vì mình đi tìm kiếm những cái nguồn lực ở bên ngoài, bạn quay về bạn an ủi với chính mình. Bởi vì nếu như các bạn tìm kiếm những cái nguồn lực bên ngoài, các bạn rất dễ trở thành những người nghiện. Ôi trời ơi! Bởi vì một cái sự căng thẳng, một cái sự bất an nó khiến cho các bạn tấn công chính mình. Thì chỉ có một cái cách duy nhất để bạn có thể thoát ra cái việc cảm giác đau khổ và đau đớn đó, bạn sẽ tìm một cái gì đó lấp vào. Ôi trời ơi chị ơi, cái này hay quá, cái này nó hay quá. Yes, tại vì mình nghiện những lời khen, mình nghiện face, mình nghiện mua sắm, mình nghiện phẫu thuật thẩm mỹ, mình nghiện được người khác chú ý đến mình, và hết lần này đến lần khác bạn không biết rằng bạn đang bully, bạn đang tấn công chính mình, và đến một lúc nào đó bạn không thể nào thoát ra. Mình cần những cái lời đó, mình cần cái điều đó để nó lấp đầy vào cái lòng tự trọng của mình. Đúng rồi, tức nghĩa là cái chất liệu của các bạn nó đến từ những cái lời khen á, thì đến lúc mà không còn lời khen nữa, bạn sẽ hoàn toàn đánh mất bản thân của mình. Rồi, bạn phải quay lại, bạn làm việc lại với chính mình, thương mình nhiều hơn. Nhưng mà bây giờ á, cái vấn đề nằm ở chỗ là chúng ta đi qua một cái quá trình chuyển đổi rồi, nên chúng ta hiểu được cái chuyện rằng là cái chất liệu cuộc sống của mình không chỉ đến từ lời khen được, hay đến từ những cái chuyện khác xung quanh, mà nó phải đến từ chính bản thân của mình. Nhưng cái hành trình này không đơn giản, bởi vì ngay cả em tin là em, anh Nam, ngay cả chị đi, chắc chắn cái hành trình từ lúc mà tụi mình sinh ra và cái thế giới quan của tụi mình nó ban đầu nó mới được như thế này thôi, và sau đó nó nở rộng ra, thì chắc chắn sẽ có những lúc chị sẽ bị tổn thương, hoặc là chị sẽ kiểu giống như là trong cái hành trình để biết được rằng cái chất liệu lời khen nó không đủ,
mà phải là chất liệu từ chính mình. Thì có bao giờ từ hồi xưa lúc mà chị chưa chuyển đổi nha, cho đến lúc mà chị bắt đầu cái hành trình chuyển đổi này á, thì cái sự vật lộn về cảm xúc của chị và sự trưởng thành của chị nó có khó khăn lắm không chị? Giống như là chị có cần phải hồi nhỏ chị có cần sự công nhận của mọi người lắm hay không, hay là ngay từ hồi nhỏ chị đã kiểu không quan tâm? Có thay đổi không? Em có đó. Okay. Vậy hả? Nam thay đổi như thế nào? Em thay đổi ở cái chuyện gì nè. Em biết là những gì mà em chia sẻ lên mạng xã hội á, nó không nhiều nhưng mà nó sẽ có một cái tầm ảnh hưởng nhất định. Thì hồi xưa em rất thích show off body của mình, đẹp mà, xong rồi trai kia inbox này kia rồi thả thính này kia mê mệt lắm, trời ơi. Được mời 5 lần cởi mở podcast về sex, có nghĩa là chia sẻ rất là nhiều những cái trải nghiệm giường chiếu. Thì một trong số những cái nguồn tư liệu quý giá nhất là trong cái giai đoạn đó, đi hẹn hò rất nhiều, thì mình rất là thích show off body của mình. Mình được khen, mình thích, em bị nghiện cái sự đó. Và thành ra là tập gym không biết mệt. Nhưng tới khi mà mất nó đi rồi, xong có lại nó, thì hỏi có còn muốn chia sẻ về cái cơ thể mình không? Có. Em vẫn có cái nhu cầu chia sẻ đó, vẫn có nhu cầu được mọi người thích, vẫn có nhu cầu phải được 1-2 người ta thả thính cho mình mới biết người ta thích mình đẩy thuyền. Nhưng ngược lại là em không giấu, em không còn giấu những cái hình ảnh mà không đẹp của em nữa. Ví dụ em không giấu những cái chuyện là bụng em nó chồng quay, những khi mà em ăn no bụng em cho, cái chuyện mà em đi trị liệu, những cái chuyện mà đau khổ em trải qua em không giấu nữa. Thì thành ra em cho người ta một cái context, cái ngữ cảnh. Tức là cái ngữ cảnh của em bây giờ em chia sẻ những cái hình ảnh này không chỉ đơn thuần là em muốn swag, em muốn tìm lời khen nữa. Nó cho thấy là cái mà em đang có là quyết tâm, là kỷ luật, là sự kiên trì, là sự chăm sóc cơ thể của mình. Thì thành thử là những cái hình ảnh đó của em, nó sẽ giúp rất là nhiều những cái bạn cũng đang gặp vấn đề như em. Ví dụ như bạn bị đau khổ, bạn bị đau đớn, bạn bị tự ti, bạn bị cơ thể bạn không khỏe, thì bạn hiểu là có một người cũng đã từng trải qua những chuyện đó giống các bạn. Cái hành trình đó rất cô đơn, nhưng mà nó không có một mình. Bạn vẫn có thể là dựa vào những cái đó mà bạn cố gắng phấn đấu. Bởi vì em vào những cái tháng ngày mà em nằm trên giường á, những tháng ngày mà úp mặt để cho bác sĩ đâm tùm lum kim bên người em á, em sẽ nghĩ tới những cái người mà đã cũng giống như mình, mà họ vượt qua được, họ khỏe lên. Thì cái hình ảnh đó của họ là cái nguồn động lực của em. Thì thành ra bây giờ em vẫn có thể là em vẫn có thể show off bản thân mình ra, bởi vì em vậy. Em không có giấu giếm được cái chuyện là em muốn được người ta yêu thương và ngưỡng mộ. Nhưng em cho người ta thêm cái bóng tối, những cái khoảnh khắc buồn của mình. Đó, thì em nghĩ đó là cái sự khác biệt của em trong cái sự mà tìm kiếm sự công nhận. Nó vậy. Em nghĩ là nó sẽ thú vị hơn rất nhiều là đụng cái tôi quăng ra một cái câu chuyện là tôi rất đẹp, hãy khen tôi đi. Không, bây giờ tôi muốn mọi người là tôi rất khỏe, hãy quan tâm sức khỏe của mình. Chị đến chị đó chị, bây giờ là đến chị phải trả lời câu hỏi của em đó. Hỏi gì? Cái câu trả lời trong câu hỏi của Trang đó là chị có trải qua những cái giai đoạn nào trong cái cuộc sống của chị và chị vượt qua nó như thế nào? Đúng, cái sự chuyển đổi của chị nó chật vật ra sao? Chuyển đổi của chị nó có những cái khó khăn gì? Chị không mở mắt ra chị trở thành một cái người phụ nữ như chị muốn. Có những cái khoảng thời gian khi chị còn trẻ, chị bị bảo là chị sẽ không bao giờ thành công. Chị sẽ không bao giờ trở thành một cái người phụ nữ được yêu thương và trân trọng. Chị sẽ không bao giờ có được một người đàn ông yêu và lấy chị. Đúng chị rồi. sẽ không bao giờ có cái cơ hội để làm mẹ, làm vợ. Và chị không bao giờ tin điều đó. Lý do tại sao chị không tin? Bởi vì tận sâu bên trong của chị chỉ có một cái hình ảnh mà chị muốn hướng đến. Và đó là cái ánh lửa, nó rất là nhỏ nhưng mà nó chiếu sáng, cái đường hầm đen tối của chị lúc đó, đúng không? Một cái bóng tối rất lớn, bởi vì không ai tin mình. Và mỗi một ngày chị thức giấc, chị sẽ phải nói với chị rằng chị có một cái mục tiêu ở phía trước. Mục tiêu đó là do cho bản thân chị. Chị sẽ phải trở thành một người có giá trị trong xã hội này đó. Và có nhiều người bảo là chị tham vọng, chị khó tính, chị đòi hỏi quá cao. Chị không quan tâm nhiều. Lý do bởi vì tất cả những cái trải nghiệm từ rất nhỏ cho đến hiện tại, nó cho chị một cái nguồn liệu sống. Và không ai chị tin bằng chính bản thân chị.
Xin bắt tay chị. Có một điều mình chắc chắn là sao chị Mia có thể thành công được ngày hôm nay, đó là bị chị tin. Chị đừng ngồi nhỏ. Chị tin rằng là cái này tôi tin nó là đúng. Có một cái điều mà em rất muốn nhân cái chương trình ngày hôm nay mình phải hóa giải lời nguyền, đó là thỉnh thoảng báo chí hay đi những cái bài rất là giật gân, kiểu như là chàng trai chuyển giới thành phụ nữ xong đi yêu phụ nữ, và mọi người xúm vào bàn tán như đó là một cái chuyện rất là kỳ và rất là mất công. Của tại sao không là con trai đi yêu con gái đi, mà phải chuyển giới để thành con gái rồi lại đi yêu con gái? Thì chúng ta có thể nào một cách ngắn gọn giải thích cho họ tại sao chuyện đó nó lại xảy ra không? Chị cảm ơn Nam. Mọi người hay nhầm giữa bản dạng giới và xu hướng tính dục. Bản dạng giới là cảm nhận mình là ai, mình là nam hay nữ, hay là mình là cả nam lẫn nữ luôn. Còn xu hướng tính dục đó là từ cái cảm nhận mình là ai đó, mình yêu ai, mình bị hấp dẫn về tình cảm hoặc tình dục với ai. Và nếu mình cảm nhận mình là nam, mình bị hấp dẫn về tình cảm và tình dục với một người nữ, thì mình là dị tính. Và nếu mà mình bị hấp dẫn với một người cùng cái giới với mình thì mình là đồng tính. Cả hai thì là song tính. Bởi vì người chuyển đổi giới tính hay là người chuyển giới, tức là họ sinh ra là nam hoặc nữ, nhưng họ cảm nhận mình ở một cái giới khác còn lại, cái sự bên trong còn lại á. Và nếu như họ cảm nhận họ là nam và họ yêu một người nam thì họ là người đồng tính nam, người chuyển giới nam đồng tính nam. Nếu mà họ là một người, họ cảm nhận họ là nữ và họ yêu một người nam, thì họ là người chuyển giới nữ, dị tính. Mình dựa vào cái cảm nhận giới của một ai đó hoặc là của bản thân mình để mình suy ra xu hướng tính dục của mình là gì. Ok, cái này là vấn đề mà kiểu mọi người thường thấy trên media đi, nhưng mà chắc chắn có những vấn đề khác mà em được rủ rỉ, anh Nam cũng được rủ rỉ, các bạn hỏi rất nhiều về cái chuyện đó là khi mà một cái người chuyển đổi giới tính rồi, liệu rằng cái khoái cảm của họ có mất đi hay không, có được đầy đủ như là hồi họ chưa chuyển đổi hay không, hoặc có sự khác biệt gì không. Thì chị Mia không biết là nó có thay đổi gì không chị? Ok, mọi người sẽ hay hiểu nhầm về khoái cảm và cực khoái. Khoái cảm là những cái cảm giác khoan khoái thích thú khi mình cọ sát cơ thể của mình, hoặc là một ai đó cọ sát cơ thể của mình. Và điều đó là ai trong chúng ta cũng có những cái khoái cảm. Và người chuyển giới, người chuyển đổi giới tính hay là người hợp giới đều có những cái khoái cảm như nhau. Bản chất khoái cảm đó là khi mà mình kích thích cơ thể của mình, hoặc là một đối tượng nào đó kích thích cơ thể của mình cảm thấy là khoan khoái. Trong não bộ của mình sẽ tiết ra rất là nhiều những cái dopamine, nó làm cho chúng ta cảm thấy hăng hái và hạnh phúc. Và điều đó nó giống nhau ở tất cả mọi người, không phân biệt giới tính, màu da, sắc tộc hay là xu hướng tính dục. Và với người chuyển giới cũng như vậy. Nhưng mà cực khoái nghĩa là nhiều khi chúng ta nhầm lẫn cực khoái với người nam, đó là xuất tinh, và phụ nữ thì sẽ không có cái cực khoái như người nam. Nó không chính xác. Chúng ta cũng như nhau. Với người nữ, cực khoái của người nữ, cái cảm nhận của họ về mặt khoái cảm cũng như người nam. Nó cũng được kích thích và lên đến một cái đỉnh điểm của sự thỏa mãn, và họ cảm thấy họ vỡ òa trong cái cảm giác hạnh phúc đó. Vậy thì người chuyển giới có đạt được cái cực khoái đó hay không? Câu trả lời còn tùy. Ok. Tùy vào cái khi mà cái quá trình họ phẫu thuật chuyển đổi giới tính. Rồi tùy thuộc vào cái đối tác của họ, tùy thuộc vào cái cảm nhận và cái sự tự tin về cái cơ thể của họ. Tất cả những cái điều đó là những cái nguyên liệu giúp cho những người chuyển đổi giới tính họ cảm thấy họ có những cái khoái cảm đầy đủ và đạt được cái cực khoái. Phần lớn các bạn đều có những cái cực khoái,
nhưng mà cái cực khoái của các bạn nó sẽ không giống như trước khi các bạn phẫu thuật chuyển đổi giới tính. Nó có thể giảm đi chút ít. Do mình đã thay đổi cái bộ phận sinh dục của mình rồi. Nhưng mà các bạn hoàn toàn có khoái cảm về mặt cơ thể. Nhưng mà bây giờ là trong em thấy có một số những vấn đề như sau. Tức là khi người ta bảo rằng là những cái người chuyển đổi giới tính đó thì sẽ có hai cách để cấu thành cái âm đạo mới. Một là sẽ sử dụng da dương vật cũ, hai là sẽ sử dụng ruột. Em nhớ là ruột thì phải. Theo chị thì cái việc mà sử hai cái phương pháp này nó có ảnh hưởng lớn lắm hay không trong cái công cuộc mà họ có cái cảm nhận khác về tình dục là một. Cái thứ hai nữa đó là khi mà tạo ra một cái âm đạo mà tại vì chúng ta không có, đúng không? Cho nên bây giờ chúng ta tạo ra như vậy thì có những cái điều gì mà phải highlight, mình phải để chú ý để mà mình bảo vệ bản thân của mình khi mình có quan hệ với người chuyển đổi giới tính. Chị cảm ơn em. Với các bạn chuyển đổi giới tính, ở tại đây mình nói chuyển đổi từ nam thành nữ. Thì các bạn sẽ tạo ra một cái âm đạo. Và khi mà các bạn quan hệ tình dục thì cái âm đạo đó nó sẽ cũng có những cái khoái cảm giống như phụ nữ. Và làm sao để tạo ra được cái âm đạo đó? Như Trang nói, có thể là lấy từ cái ruột của mình. Hoặc là phần lớn các bác sĩ sẽ lấy từ cái da của dương vật. Vậy thì có nhiều bạn trong cộng đồng người chuyển đổi giới tính hoặc là các bạn chuyển giới mà đang chuẩn bị cái hành trình đi phẫu thuật chuyển đổi giới tính, các bạn sẽ có một cái sự hiểu nhầm. Đó là khi mà mình có cái âm đạo mới á, thì cái da âm đạo đó nó làm từ da dương vật chẳng hạn, hoặc là từ ruột của mình, thì nó sẽ không có lây những cái bệnh STI, qua đường tình dục, STI hoặc là HIV. Đó là một cái điều rất là sai. Bởi vì cái da âm đạo đó nó vẫn có thể bị trầy xước. Vì vậy khi mà các bạn quan hệ, các bạn cần phải có những cái chất bôi trơn và thật nhiều chất bôi trơn để cái cuộc quan hệ của các bạn nó được an toàn, để khi các bạn quan hệ nó không bị xây xước. Bởi xây xước nó rất dễ nhiễm bệnh. Và bên cạnh đó cái chất bôi trơn nó sẽ giúp cho các bạn thăng hoa hơn trong đời sống tình dục. Đúng. Mà cái này nó không phải đơn giản chỉ dành cho những người chuyển đổi hay là các bạn trong giới LGBT đâu nha mọi người, mà ngay cả các bạn nữ identify mình dị tính, được không? Và là nữ, là sinh ra có cái giới tính sinh học là nữ luôn nha, các bạn vẫn cần phải có đủ chất bôi trơn. Tại vì á, bây giờ nếu cho dù nhà chuyển đổi giới tính thành nữ và dùng cái da dương vật được, đúng không, là ít nhất là nó còn là cái lớp da như thế này. Còn một khi mà đã là âm đạo thiệt, nó là niêm mạc đó mọi người, nó còn dễ xước hơn nữa. Mà đã dễ xước hơn nữa thì lại cũng rất là dễ bệnh. Chính vì vậy mà lúc nào chúng ta cũng cần cái sự ướt át. Và cảm ơn Durex đã có rất nhiều những bộ môn về gel bôi trơn, và các bạn có thể sử dụng Durex massage 2 trong 1. Cái món này là Trang suốt ngày recommend, là suốt ngày gợi ý cho mọi người luôn á, tại vì nó sẽ vừa mướt này nha, và cái thứ hai nữa là nó không có bị khô nhanh, nó rất là thoải mái ở trên da các bạn trong một khoảng thời gian dài hơn. Chính vì vậy mà các bạn cũng cảm thấy dễ chịu hơn và thăng hoa hơn, mà em cũng công nhận là thăng hoa hơn đó. Em nghĩ là vậy nào, khi mà các bạn đi massage, một cái người mà họ cho cái chất bôi trơn vừa đủ lên da các bạn mà họ lướt á, lúc nào bạn cũng cảm thấy nó đã hết. Nhưng mà thử mà nó khô cỡ vậy để mà bạn lướt là thành Sẩm Quất mà nằm chảy chiếu ngoài đường xong lắc cốc các bạn, thì xong rồi nó rát lắm luôn á. Nó rát và nó đau khủng khiếp luôn. Cho nên là gel bôi trơn là một điều rất cần cho dù bạn ở giới nào đi chăng nữa. Và em nghĩ là bao cao su cũng rất cần luôn. Tại vì chỉ có duy nhất bao cao su hiện tại là cái món đồ biện pháp bảo vệ chúng ta khỏi các bệnh lây lan qua đường tình dục. Và với các bạn dị tính mà có giới tính sinh học là nữ thì sẽ tránh thai nữa ha. Đừng có nghĩ là bởi vì tôi không có khả năng mang thai mà tôi lơ là cái chuyện bảo vệ sức khỏe tình dục của tôi. Nó có luôn là nó tới hai vấn đề. Và có một cái chuyện sự thật cũng khá là đau lòng, đó là khi mà mình nghĩ là mình tự ti về cái giới tính hay về ngoại hình, mà khi mình được một ai đó ban phát cho một tình yêu hoặc ban phát cho một cái cơ hội lên giường, mình đặt mình vào một cái thế yếu, mình rất dễ thỏa hiệp.
Thỏa hiệp ở đây là ví dụ người ta đòi quan hệ hông bao. Thỏa hiệp ở đây là người ta đòi mình chơi những cái bộ môn mình không cảm thấy thoải mái với nó. Nhưng mà bởi vì mình khao khát được yêu thương, mình cho rằng cái cơ hội đó nó quá hiếm với mình thỏa hiệp thì cuối cùng sôi hỏng bỏng không, sức khỏe kém, tinh thần thì thua thiệt, kiệt sức, hoặc là mắc những cái căn bệnh khó chữa trị, mắc bệnh STI, mắc HIV, thì đó là một chuyện rất là đau lòng. Và cái chuyện tự ti, cái chuyện đặt mình xuống cái thế yếu hơn, nó không chỉ xảy ra trong cộng đồng LGBT. Em biết có những người bạn bởi vì muốn giữ người yêu thì dùng sex để đánh đổi, bởi vì muốn được người ta yêu thương mình và luôn luôn muốn mình là một con mèo ngoan ngoãn, kêu gì nghe nấy, lột bao. Thì đó là một cái chuyện big no. Giới nào cũng vậy, sức khỏe, an toàn là phải là nền tảng. Các bạn cứ phải nhớ như là các bạn phải còn khỏe thì các bạn mới có cái cơ hội để thu phục người ta. Còn mọi người mà không khỏe thì sẽ không còn cái cơ hội để mà thu phục được ai nữa. Và đừng có để bị đánh cháo khái niệm nha. Yêu không có nghĩa là phải nghe lời và phục tùng tất cả những cái yêu cầu vô lý, mà đưa sức khỏe, tính mạng và cả cái lòng tự tôn của mình vào cái tình thế nguy hiểm. Mà chị ơi, bây giờ là như nào, mọi người thì lại thường nghĩ thêm một cái nữa, đó là những cái người chuyển đổi giới tính và những cái người ở trong LGBT mà theo hướng nam yêu nam đi nha, thì sẽ luôn luôn thích anal sex. Lỗ nhị. Vậy thì chị thấy nó đúng không? Chị nghĩ dán nhãn cho các bạn thuộc cộng đồng đồng tính nam á, thích quan hệ tình dục qua đường hormone là một cái điều không chính xác. Các bạn cần phải thay đổi cái quan điểm này, bởi vì quan hệ tình dục qua đường hormone ngay cả những người dị tính cũng quan hệ, chứ không chỉ riêng gì các bạn thuộc cộng đồng người đồng tính nam. Và một điều đặc biệt nữa là không phải bạn đồng tính nam nào cũng thích quan hệ tình dục qua đường hormone. Và đó là thuộc về cái sở thích, cái nhu cầu đạt được cái khoái cảm của mỗi người, và mình nên tôn trọng điều đó. Và cái việc dán nhãn cho cộng đồng này có cái hành vi tình dục này, cộng đồng kia có cái hành vi tình dục khác là một cái điều chúng ta đang phân biệt đối xử. Và chúng ta không nên làm điều đó. Và bởi vì nếu như chúng ta phân biệt đối xử thì chúng ta sẽ không thể nào thật với chính những cái khoái cảm của mình. Nó cản trở mình tìm cái khoái cảm, giống như nếu là đàn ông dị tính mà bỏ qua cái bộ môn kích thích vào cái tuyến tiền liệt chỉ đơn giản là bởi vì xã hội người ta cho rằng cái that's gay, thì có phải ổn không? Trời, quá ổn. Cái này là Trang nói suốt luôn á. Trang nói suốt ổn. Trời, các bạn mà chưa thử một lần được kích thích cái phần tuyến tiền liệt thì mình bảo đảm với mọi người là mọi người đã mất đi một thi vị của cuộc sống rồi mọi người ạ. Ok. Mà nói về cái chuyện những cái quan điểm đó nó cản trở, thì em thấy là có rất là nhiều những người phụ nữ cả cuộc đời rất là khó khăn trong cái việc tìm kiếm cái khoái cảm. Mà mình đã làm một tập về đó và mình có những cái research về những cái phần trăm người phụ nữ mà họ tìm được khoái cảm. Nhưng mà ngược lại, đối với những người chuyển giới hoặc những người LGBT, bởi vì để có thể sống là mình, để có thể tận hưởng được cái khoái cảm đó, mình có đọc, mình có tìm hiểu, mình có hiểu về cơ thể của mình, hiểu về cái bản thân nội tại của mình, thì mình mới có một cái cách để mình hướng dẫn mình đi tìm được cái kho báu cuối cùng, cái điểm G trong cuộc sống. Thì cái điểm G này không chỉ là chuyện trên giường nữa, mà nó nằm ở chỗ là tôi cảm thấy hạnh phúc ngay cả khi là tôi không cần một cái sự công nhận hoặc cần phải lên giường với ai để tôi đạt được cái khoái cảm đó. Và nói xa nói gần thì cái chuyện lên giường thì mình hiểu cơ thể của mình xây dựng cái khoái cảm của mình trên những cái nền tảng không thể thay đổi, ví dụ như sự an toàn, ví dụ như sức khỏe tình dục, ví dụ như bảo vệ cái tinh thần của mình, thì mình dễ đạt được cái khoái cảm hơn. Và đó là một cái chuyện mà chúng ta có thể học hỏi lẫn nhau. Và trong cái hành trình yêu trọn vẹn này thì chắc chắn là không thể nào bỏ qua được một cái lời đồn rất là thất thiệt của tất cả mọi người, đó là những cái người nào mà chuyển đổi giới tính thì họ sẽ sống không thọ. Làm cho rất là nhiều bạn kiểu bị sợ ấy chị. Kiểu mặc dù là mình rất muốn làm mình nhưng mình cũng không muốn chết sớm. Hoặc là mình nhìn những người đã chuyển đổi giới tính với một cái con mắt gọi là thương hại, bởi vì mình nghĩ là người ta đã phải đánh đổi một cái gì đó rất là kinh khủng, ví dụ như 20 năm tuổi thọ, 10 năm tuổi thọ để đạt được cái này. Thì chị có thể nào giúp tụi em giải thích là tại sao nó lại, đó là cái lời đồn không có căn cứ, và cái chuyện mình sống khỏe mạnh nó không có nằm ở cái chuyện là mình đã trải qua những gì về mặt chuyển đổi giới tính không? Cái việc mà các bạn đi phẫu thuật chuyển đổi giới tính đó, nó chỉ là một cái cuộc phẫu thuật. Và khoa học kỹ thuật rất là phát triển. Nó đã hạn chế được tối đa
cái việc đó là ảnh hưởng đến cái tính mạng của các bạn trong cái quá trình mình phẫu thuật chuyển đổi giới tính. Và chúng ta nên thừa nhận một điều, đó là cái việc mà chúng ta sống thọ hay không, nó không liên quan đến cái việc chúng ta là ai, là LGBT hay là hợp giới hay là người chuyển đổi giới tính. Cái như chị nói một lần nữa, phẫu thuật chuyển đổi giới tính chỉ là một cái cuộc phẫu thuật thay đổi cái hình dạng của bộ phận sinh dục. Và khoa học hoàn toàn có thể cam đoan nó rất an toàn và nó không làm giảm tuổi thọ của bất kỳ một ai. Vậy thì cái việc mà giảm tuổi thọ nó liên quan đến cái lối sống, cái thói quen tiêu cực của chúng ta nhiều hơn là một cái cuộc phẫu thuật. Nhưng mà còn cái việc mà sử dụng hormone thì sao chị? Sử dụng hormone nó có làm cho chị có cảm thấy giống như là cơ thể của mình nó không khỏe được như hồi trước hay không? Cái tình cảm tâm sinh lý của mình nó cứ giống như là nắng mưa. Đúng rồi, nắng mưa Sài Gòn những ngày tháng 6. Về việc mà các bạn trong cộng đồng người chuyển giới sử dụng nội tiết tố để nam tính hóa hoặc là nữ tính hóa cái cơ thể mong muốn của mình, nó cần phải được chỉ định của bác sĩ. Các bạn không thể nào tự quyết định là mình uống bao nhiêu, mình uống cái nhiều liều như hay thế ít. nào. Và điều đó nó sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe của các bạn là một điều chắc chắn. Nhưng nếu như các bạn có một cái sự chỉ dẫn và theo dõi của bác sĩ chuyên môn thì nó giảm tối đa tất cả những cái tác dụng phụ của cái việc chúng ta sử dụng nội tiết tố, và nó hoàn toàn an toàn về sức khỏe thể chất, sức khỏe tinh thần và sức khỏe xã hội của bạn. Bạn hoàn toàn có thể đi làm, đi học và giao tiếp với tất cả mọi người. Mình cũng có thể yêu, mình cũng có thể tận hưởng cái cuộc sống của mình mà không bị bất cứ một cái rào cản nào. Tác dụng phụ nó chỉ diễn ra khi chúng ta sử dụng không đúng liều. Và chị Mia chính là một cái minh chứng sống cho chuyện là hãy cứ tin tưởng mà hãy đeo đuổi những cái giá trị tốt thì sẽ đến lúc nó sẽ đền đáp cho mình sẽ hạnh phúc và khỏe mạnh. Chị hy vọng là vậy. Thì... Không, cũng đúng lắm á chị. Biết sao không? Ví dụ như là bây giờ nếu như là chị thì chị cần phải gặp bác sĩ để được xin chỉ định là sử dụng hormone như thế nào, nội tiết tố như thế nào là phù hợp. Thì bây giờ những cái bạn mà bây giờ bạn không chuyển đổi đi, như là nữ thì cũng phải lo là ok làm sao để có thể tránh thai. Nếu mà sử dụng thuốc tránh thai hàng ngày thì sẽ phải như thế nào, còn nếu mà sử dụng bao cao su thì sẽ phải như thế nào. Nói chung là chúng ta luôn luôn có những cái vấn đề mà chúng ta cần phải quan tâm để bảo vệ cái sức khỏe này hết. Và khoa học xã hội đã rất là hiện đại đến một mức độ rằng là chúng ta cần phải biết được cái liều lượng nhất định. Sau một quá trình rất nhiều người sử dụng rồi thì ngày hôm nay chúng ta biết được rằng là ở cái liều này chúng ta ổn thì chúng ta cứ tự tin mà sống tiếp đi, đúng không mọi người? Đúng thiệt, cái giai đoạn mà nhìn em khỏe nhất, em party hard thâu đêm suốt sáng á, nghĩ là mình khỏe và mình bất tử á, thì em nghĩ lại nếu mà giả sử em không có bị đau lưng vào thời điểm đó mà em vẫn tiếp tục cái cuộc sống của một cái người trẻ không có biết điều độ, nghĩ mình bất tử á, thì là em nhiều khi em tử thiệt. Nhưng tại vì có một cái chuyện xảy ra, một cái hồi chuông cảnh báo cho mình quan tâm hơn về sức khỏe, thì thành thử là mặc dù cái quá trình đó rất là painful, rất đau đớn và rất là nó để là nhiều di chứng về mặt tinh thần nữa, nhưng mà khi mình vượt qua rồi thì mình hiểu nhiều hơn về cơ thể của mình chăm sóc nó tốt hơn rất nhiều. Và may mắn là cơ thể mình cho mình một cơ hội thứ hai để mình phục hồi. Đúng rồi đó, may mắn là cơ thể của mình cho mình cơ hội thứ hai. Câu này quá hay quá. Rồi có một bạn khán giả hỏi riêng em là nếu như có dịp nói chuyện với chị Mia thì hỏi giùm em là làm phẫu thuật thì làm ở Thái Lan hay Việt Nam thì tốt hơn. Thì bạn hỏi em vậy á, thì chị nghĩ sao về cái câu hỏi này? Chị nghĩ rằng làm ở đâu nó không quan trọng. Ở Thái Lan cũng có những cái nguy hiểm của nó. Mình không được luật pháp Thái Lan bảo vệ. Mình cũng sẽ rất khó có thể tìm được một cái chỗ uy tín. Làm ở Việt Nam thì ít ra mình cũng được gần gia đình, được có người bảo hỗ vệ trợ về tinh thần và được bảo vệ. Vậy thì chị không nghĩ là làm ở đâu nó tùy thuộc vào cái hoàn cảnh, cái điều kiện kinh tế của mỗi người. Bên cạnh đó là cái sự hỗ trợ của người thân và bạn bè nó rất là quan trọng. Mình phải bảo đảm được cái chỗ đó uy tín. Cái người bác sĩ mà phẫu thuật cho mình họ hiểu về cái vấn đề
về giới, về mặt sinh học và về mặt tâm lý nữa, để mình họ có thể hỗ trợ mình một cách toàn diện. Vì trước khi các bạn quyết định một cái quyết định gọi là nó rất là lớn, cho phải tìm hiểu, thì các bạn sẽ phải tìm hiểu thông tin nè, bạn phải chuẩn bị về mặt sức khỏe nè, về mặt tài chính nè, về những cái hỗ trợ của những người xung quanh mình nè, và thứ ba nữa là cái quá trình phẫu thuật nó diễn ra như thế nào nè. Điều đó mình hoàn toàn có thể kiểm soát được bằng cách mình trao đổi với người bác sĩ đó. Không phải là bác sĩ Thái Lan thì sẽ tốt hơn bác sĩ Việt Nam, mà ở cái việc đó là chuyên môn của họ. Mình sẽ phải tin vào chuyên môn của cái người làm phẫu thuật cho mình. Và cái cuối cùng đó là có quá trình hậu phẫu. Ai sẽ là người chăm sóc cho mình. Rồi hậu phẫu đó mình sẽ phải theo dõi như thế nào, mất thời gian bao lâu. Và khi mà mình đã qua cái quá trình hậu phẫu rồi thì những khoảng thời gian sau này nó sẽ như thế nào. Mình sẽ kiểm soát, mình tầm soát bệnh ra sao. Tất cả những cái quá trình đó mình cần phải được cân nhắc trước khi các bạn thay đổi. Nãy giờ thì mình đã nói về tình dục an toàn là nó là những cái biện pháp tránh thai nè, phòng ngừa STI. Nhưng mà theo chị thì tình dục an toàn, nếu mà chỉ quan tâm về cái khía cạnh đó thì nó có đủ chưa? Nó đúng nhưng mà nó chưa đủ. Với chị, tình dục an toàn hoặc là mình nói nhiều về tình dục ở cái việc đó là phòng tránh thai, phòng tránh HIV, hoặc là những cái bệnh lây truyền qua đường tình dục. Tuy nhiên với chị là một cái người làm về tâm lý, thì chị lại nhìn tình dục an toàn theo một cái hướng mở rộng hơn. Tình dục an toàn nó chỉ an toàn khi mình có cái lòng tự trọng cao. Mình biết yêu quý bản thân và cái cơ thể của mình là một cái ý đầu tiên quan trọng nhất của tình dục an toàn. Bởi vì nếu như mình là một người có cái lòng tự trọng thấp, mình luôn nghĩ mình thấp hơn cái đối tượng mà mình quen và mình quan hệ, thì mình rất khó có thể bảo vệ bản thân mình trước những cái lựa chọn của cái đối tác. Cái thứ hai nữa đó là cái sự bình đẳng. Bình đẳng trong một mối quan hệ nghĩa là chúng ta có thể nói ra những cái mong muốn của mình có thể chia sẻ, mình được ghi nhận, mình được thảo luận và mình cùng thực hiện nó với nhau. Cái sự bình đẳng ở đây nó còn đến từ cái vị trí của hai người trong một cái mối quan hệ. Nếu như cái người đối tác của mình luôn lúc nào cũng cho rằng họ có cái quyền thế hơn mình, quyền lực hơn mình, sức mạnh hơn mình, thì chắc chắn trong đời sống tình dục họ cũng sẽ muốn kiểm soát và làm theo ý của họ. Vậy thì cái yếu tố thứ hai, bình đẳng, nó quan trọng. Cái yếu tố thứ ba là đồng thuận. Mình sẽ phải hiểu cái hành vi tình dục đó mình có thích nó hay không, mình có tự nguyện hay không, cái hành vi đó nó sẽ mang lại những cái điều bất lợi gì cho mình, rồi mình có hiểu hết đối tác của mình hay chưa. Và cái sự đồng thuận này nó không thể nào thiếu trong một cái mối quan hệ giữa hai người với nhau. Và ba cái yếu tố này nó sẽ giúp cho tình dục của chúng ta an toàn và thăng hoa hơn. Hay quá. Không ngờ em hỏi vậy cái tự nhiên mình lại lộ ra thêm một cái ý mà em và Trang cũng đã hay chia sẻ, nhưng mà được đúc kết nó thành một cái gọi là định nghĩa thế nào là an toàn tình dục. Thì nó không chỉ là về cơ thể, không chỉ về vật lý, mà nó còn là những cái vấn đề sức khỏe tinh thần. Thì rất là hy vọng là chúng ta dù thuộc cộng đồng nào, yêu ai, giới tính nào, là ai, thể hiện như thế nào, cái đó là cái lựa chọn của các bạn. Nhưng có những cái nó không có phải là cái lựa chọn, nó là cái bắt buộc phải có, đó là sự an toàn. Thì hy vọng là các khán giả của Cởi Mở càng ngày càng xây dựng được những cái nền tảng vững chắc đó, để cho dù những cái vấn đề bạn gặp trong tương lai nó muôn hình vạn trạng thì chúng ta vẫn có thể khỏe mạnh để chúng ta đối diện với nó. Sau một cái tập Cởi Mở đầy những cái thông tin và cảm xúc như thế này, thì chị có điều gì còn sót lại hoặc là muốn tổng kết lại, muốn gửi cho tất cả các bạn khán giả đang xem Cởi Mở không ạ? Chị cảm ơn Trang ha. Với chị rất vui khi được đến đây để chia sẻ với các bạn những cái thông điệp mà chị cũng đã ấp ủ từ rất là lâu rồi. Với chị không có điều gì hạnh phúc bằng cái việc được sống, được hòa nhập, được làm những cái việc mình thích. Và rất là nhiều người đã từng có những cái trăn trở giống như chị trong những cái trong cái quá trình họ trưởng thành. Mình là ai, mình sẽ có cái giá trị gì, mình thành công như thế nào, mình sẽ sống ra sao, mình gặp những cái khó khăn gì. Và có những lúc chúng ta tự ti nữa. Vậy thì
cái điều quan trọng nhất đó là chúng ta phải chấp nhận chính chúng ta. Và cái câu hỏi cho việc tôi là ai á, nó cần có một cái quá trình để mà các bạn có thể tìm ra được cái câu trả lời cho chính mình giữa cái việc là một người phụ nữ và cái giá trị của chị như thế nào trong xã hội. Nó không chỉ là liên quan đến vấn đề giới tính. Chị hiện diện trước tất cả các bạn là một người phụ nữ. Chị muốn được tôn trọng, chị muốn được ghi nhận, chị muốn được bảo vệ. Bởi vì tiếng nói của các bạn, hành động của các bạn nó thể hiện đất nước của chúng ta thay đổi, chúng ta ngày càng văn minh hơn. Và cái việc mà những cái chia sẻ của chị, những cái tổn thương của chị trước đây, nó chỉ là một phần trong cái quá trình chuyển đổi. Ai trong chúng ta cũng có sự chuyển đổi. Chuyển đổi về quan điểm sống, chuyển đổi về nghề nghiệp, chuyển đổi về hoàn cảnh. Việc chúng ta sẽ có một đứa con, lập gia đình cũng là một sự chuyển đổi. Việc chúng ta già đi cũng là một sự chuyển đổi. Vậy thì chị muốn các bạn nhìn thấy chị. Và cái quá trình chuyển đổi chị, mặc dù nó là một cái cột mốc quan trọng, nhưng chị cũng giống như các bạn, đứng trước một cái quá trình chuyển đổi, đứng trước một cái lựa chọn, chị cũng sẽ cân nhắc rất kỹ. Và các bạn cũng vậy. Vậy thì bất cứ một cái lựa chọn nào của các bạn, nó cũng đều đáng giá. Và nó là trải nghiệm của các bạn, là kinh nghiệm sống của các bạn, là mong muốn của các bạn. Vậy thì các bạn nếu đã chắc chắn và bạn lựa chọn điều đó thì bạn sẽ chịu trách nhiệm nó, và bạn sống với cái lựa chọn đó và hạnh phúc với nó. Và tất cả các bạn ngoài kia, dù cho các bạn là nam hay nữ, hợp giới hay là chuyển giới, dị tính hay là đồng tính, các bạn xứng đáng được hạnh phúc. Và mỗi lần mà các bạn băn khoăn, bối rối về chính bản thân mình, các bạn có thể nhìn thấy Nam nè, nhìn thấy Trang và nhìn thấy chị như một cái nguồn cảm hứng cho các bạn, để các bạn có thể chuyển đổi thành công nhất trong cái quá trình mà mình trưởng thành. Một lần nữa chị cảm ơn Nam nè, cảm ơn Trang rất là nhiều, cảm ơn chương trình đã cho chị một cái cơ hội để đến gần hơn với tất cả các bạn theo dõi chương trình. Cảm ơn chị rất là nhiều. Và trời ơi, lại thêm một ngày được ngồi với thần tượng. Cảm ơn hạnh phúc. Cảm ơn các bạn đã theo dõi Cởi Mở, và chúng tôi chúc các bạn cởi mở, hạnh phúc và an toàn. Hãy mạnh mẽ trong hành trình đi tìm tôi là ai. Và đừng quên đi Cởi Mở Uni Tour giai đoạn 2 mọi người nhé.